Và khi chúng ta hợp tác chặt chẽ với nhau trong những lĩnh vực mà tôi vừa nêu, thì quan hệ đối tác của chúng ta sẽ bao gồm một cái vấn đề nữa, đó là giải quyết những cái khác biệt giữa hai chính phủ, trong đó có lĩnh vực về nhân quyền. Tôi nói điều này, tôi muốn nói rằng không nước quốc gia nào hoàn hảo. Sau 2 thế kỷ chúng tôi lập nước, thì chúng tôi vẫn đang phải cố gắng để đạt được những cái lý tưởng mà chúng tôi đã đề ra khi chúng tôi lập quốc. Ví dụ như là bất bình đẳng về kinh tế ngày càng gia tăng, rồi là định kiến về mặt chủng tộc trong nền tư pháp và hình sự. Và tất nhiên chúng tôi cũng nhận những sự phê bình. Ngày nào tôi cũng nhận được những lời phê bình, tôi và chính phủ của tôi. Tuy nhiên, chính những lời chỉ trích và phê bình đó, việc tranh luận cởi mở, công khai, và chúng ta nhìn nhận được sự chưa hoàn hảo của chúng ta, và cái việc cho mọi người có được cái quyền đưa ra những lời phê phán, thì chính là điều đã giúp nước Mỹ thịnh vượng hơn. Hoa Kỳ không muốn áp đặt lên bất kỳ nước nào, trong đó có Việt Nam. Khi chúng tôi nói rằng đến những giá trị Hoa Kỳ, mà chúng tôi nói đây là những cái giá trị phổ quát được nêu trong hiến pháp Việt Nam, đó là người dân có quyền được bày tỏ cái quyền tự do ngôn luận của mình, tiếp cận thông tin, lập hội. Đây là những điều mà đã được nêu rõ trong hiến pháp Việt Nam. Như vậy, đây là vấn đề mà tất cả chúng ta, các đất nước cũng đang nỗ lực để mà áp dụng các cái nguyên tắc các chuẩn mực này để mà để đảm bảo rằng chúng ta sẽ phấn đấu vì những lý tưởng đó. Việt Nam đạt được nhiều cái tiến bộ. Việt Nam đã đạt được những tiến bộ về cải cách lập pháp, luật pháp. Ví dụ như sẽ là công khai hơn về mặt ngân sách, rồi là cái tiếp cận thông tin cũng được tăng cường nhiều hơn. And ultimately, the future of Vietnam will be decided by the people of Vietnam. Every country will chart its own path. Người Việt Nam, chính người dân Việt Nam sẽ quyết định tương lai của của dân tộc Việt Nam. Đó là. But as a friend of Vietnam, allow me to share my view. Tôi cũng xin chia sẻ một số điểm theo quan điểm của mình. When there's freedom of expression and freedom of speech, and when people can share ideas and access the internet and social media without chúng ta có thể là chia sẻ các ý tưởng và tiếp cận hơn nữa mạng internet, mạng xã hội, thì nó giúp cho cái tính sáng tạo của con người mà nền kinh tế cần phải có để mà phát triển. Facebook đã khởi nghiệp như vậy, với cái ý tưởng như vậy. Và các công ty, một số công ty lớn khác cũng đã làm như vậy. Ý tưởng có thể được đưa ra và được chia sẻ. Và tự do báo chí cũng cần phải được tăng cường để đảm bảo cái hệ thống của chúng ta nó hoạt động, và trong một những cái cuộc bầu cử tự do thì người dân sẽ lựa chọn được những người lãnh đạo tốt nhất cho họ. Mọi người sẽ có quyền được bày tỏ sự nhân ái, và chúng ta cũng cần phải tăng cường hơn nữa những cái sự tiếp cận, cái hỗ trợ cho người nghèo, để mà người dân có thể là cải thiện hơn đời sống của mình. Các quyền bình đẳng người dân Việt Nam sẽ mang lại cái nền tảng cho sự thịnh vượng của người dân Việt Nam. Và nó sẽ mang lại
cái lợi ích cho tất cả người dân Việt Nam. Việt Nam đã đánh đổi các cái sự thực dân và việc để nâng cao hơn nữa các cái quyền tự do của người dân sẽ mang lại những cái độc lập to lớn hơn nữa cho người dân, bởi vì Việt Nam đều đã đưa ra cái khẩu hiệu là xây dựng một nhà nước vì dân, do dân và của dân, do dân, vì dân. Trên những nền tảng căn bản đó, tôi sắp rời nhiệm sở, cho nên là trong suốt 8 năm qua thì tôi cũng đã suy nghĩ rất nhiều về hệ thống của chính quyền Mỹ, và tôi cũng đã cố gắng để đối thoại với các quốc gia trên thế giới để mà chúng tôi bản thân chúng tôi tìm kiếm cách thức để mà cải thiện hệ thống của mình.